Xin chào quý anh em thân mến. Sáng nay mình quay cho anh em mình xem ở xung quanh có rất nhiều tàu cá lưới quay đánh lưới hồi khuya và bây giờ đang lấy cá. Thì bây giờ là tầm 6 giờ sáng thôi, 6 giờ sáng, 6 giờ hơn tí xíu. Nhưng mà mặt trời lên rất là cao. Bởi vì ở ngoài biển anh em biết là ở ngoài biển là tầm cỡ 4 giờ rưỡi sáng là mặt trời nó bắt đầu nó hừng đông rồi. Nhiều khi 4 giờ, có khi 4 giờ là trời nó bắt đầu nó chớm chớm gần hừng đông. Cho nên là bây giờ ở ngoài biển tầm hơn 6 giờ thì anh em thấy là mặt trời nó lên nhanh cao lắm. Đặc biệt là những cái bữa mà thời tiết nó trong xanh đó, là mặt trời nó lên rất là nhanh. Thì sáng nay mình quay cảnh cái đoàn thuyền lưới quay đang lấy cá cho anh em mình xem. Thì những con thuyền mà bây giờ đang lấy cá thì khoảng tầm họ đánh lưới hồi tầm 3 giờ sáng, 3 giờ rưỡi sáng ha. Đây là đoàn thuyền lưới quay chuyên khai thác cái nghề cá khơi, cá sâu nha anh em. Ghe cũng được trang bị điện sợi đốt và điện led. Tuy nhiên thì những cái ghe lưới quay mà bình hay quay cho anh em xem á, đa phần là ghe lưới quay chuyên khai thác về cái chuyên môn và đảo giò, hoặc là anh em ở vùng Bình Định thì anh em hay gọi là từ đánh mò, là dùng máy quét, máy chụp và máy siêu chụp để tìm ra cá ở cái độ sâu từ 100m đổ lên để đánh. Chứ còn ít khi mà trong điện lắm. Trong điện trừ khi cá nó vắng, anh em rút về những cái điểm mà con cá nó hay về á, anh em phè điện thôi. Còn đa phần là cái đoàn lưới quay bên Bình hay quay là cái nghề đảo giò, tìm ra dấu cá là chính. Hoặc là những cái vùng nào mà có cái dấu cá thì anh em di chuyển tới cái khu vực đó để khai thác thôi. Đó. Thì cái đoàn lưới quay của Bình quay thì mấy anh di chuyển liên tục, rất là ít khi mà nằm điểm để chờ con cá về, hoặc là nằm điểm để chờ con cá nó trong đèn để dụ cá. Đa phần là một ngày hoặc trong một đêm thì mấy cái đoàn lưới quay ở bên Bình hay quay là họ di chuyển tới 100 mấy chục lý tới một cái điểm khai thác khác, là cái đoạn đường đi nó bình thường đó. Còn mà khi mà mở biển ra, anh em đi tới cái vùng chính đỡ mà khai thác á, thì đi tới 100 mấy đến 200 lý nha anh em. Thì mình đang quay cái cảnh đoàn lưới quay, ghe lưới quay đang lấy cá vào buổi sáng ha. Cá này là cá nục xanh nha anh em, cá nục xanh loại 16 17 con đó. Thì mình quay những cái thước phim thực tế, những cái cũng là một cái cảnh đánh bắt, cũng là một cái phân đoạn lấy cá. Nhưng mà ở một cái tình huống khác thì mình quay lấy con cá liệt nè. Ở một tình huống khác nữa thì mình quay lấy con cá lưỡi búa. Và những cái đoạn phim khác mình cũng quay là những cái cảnh lấy con cá nục loại 12 con 1 kg. Thì ngày hôm nay mình quay cho anh em mình xem là ghe lưới quay đang khai thác cái loại cá mà cá nục xanh loại tầm 17 18 con 1 kg. Đó. Quay cái cảnh mấy ảnh xúc quạt lên rồi xẻ qua bên ghe thu mua cho quý anh em mình xem. Thì một số anh em thì hay thắc mắc hỏi Bình là như chúng ta xúc một quạt lên, chúng ta không có ước lượng cái lượng ký nó bao nhiêu, rồi chúng ta xẻ qua bên ghe thu mua như vậy, rồi làm sao mà biết được cái số lượng mà đỡ thanh toán tiền cho ghe đánh bắt. Thì trước kia thì cái mô hình này, cái kiểu mà xẻ cá như thế này người ta không có làm. Trước kia thì người ta họ đánh cá lên rồi bắt đầu họ quy ước ra một cái khay hoặc một cái xìa, là nó rơi vào tầm 10 kg. Người ta định lượng là cái đó là 10 kg, và người ta xúc những cái khay xìa đó và chuyển qua bên ghe thu mua. Tuy nhiên bây giờ thì cái môi trường đánh bắt nó còn hạn hẹp, và cái thời gian mà đỡ khai thác là anh em rất là cần cái thời gian khai thác là chính. Cho nên là cái quy trình mà đông chuyển cá như vậy là bây giờ mấy anh em ghe đánh bắt và ghe thu mua họ không còn làm như vậy nữa. Bây giờ thì toàn bộ cái lượng cá đánh lên thì họ múc những cái vợt căng đầy như vậy á, sẽ trực tiếp qua bên ghe thu mua đó. Rồi ghe thu mua đi hẳn vô ở trong bờ trao đổi buôn bán, hoặc ghé vô những cái vùng đảo
lân cận buôn bán ha. Đa phần cái lượng cá nhiều thì mấy anh em chạy hẳn vô ở trong bờ, thì ở trong bờ trong cảng á, sẽ có người nhà của ghe đánh bắt, họ sẽ kiểm soát cái số lượng cá mà anh em chở vào. Có nghĩa là mình chỉ là thực hiện cái vai trò của một cái người chuyên chở, gọi là cái người vận chuyển vào thôi. Còn phía bên trong bờ, bên trong hậu cần thì sẽ có người nhà của ghe đánh bắt ha, vợ các anh thuyền trưởng nè, hoặc là người nhà của mấy ảnh là sẽ tới cân, tới trao đổi mua bán với là chủ vựa ở trong bờ. Còn người nhà của ghe thu mua thì họ chỉ cũng có thể là theo hỗ trợ, hoặc là cũng thực hiện vai trò cùng nhau buôn bán thôi, nhưng mà lúc nào cũng phải có người nhà của ghe đánh bắt hết. Đó là bữa nay mình trả lời một câu hỏi luôn của rất nhiều anh em thắc mắc ha, là người nhà của ghe đánh bắt họ sẽ vô họ bán nha anh em. Nghĩa là ghe thu mua chỉ là cái người trung gian luân chuyển hậu cần thôi. Mình quay anh em mình xem một ghe đánh bắt đang lấy cá. Tuy nhiên cái lượng cá nó cũng không phải là quá là nhiều, khoảng tầm 6-7 tấn ha. Lúc mình quay thì mấy ảnh đã lấy khoảng tầm vài 3 tấn rồi, 3-4 tấn gì đó rồi. Thì còn ở trên trong cái đẩy là khoảng còn vài 3 tấn nữa. Lượng cá khoảng tầm 6-7-8 tấn gì đó nha anh em. Những đoạn phim này là mình quay cái cảnh đang khai thác giữa Biển Đông ha. Giữa Biển Đông, nơi cách bờ rất là xa, cái vùng khai thác tầm khơi của anh em người Lý Quay. Kia thì dài tầm 17 mét hơn, 18 mét rồi lại thôi. Trang bị 2 súng khoen. Đấy. Có cánh tay hỗ trợ ben lưới, chúng ta hay gọi là dàn sàn. Mấy ghe mà khai thác cái con cá khơi và kết hợp là con cá sâu á, đó thì anh em lúc nào thấy ở trên ghe của họ là cái dàn phen, gọi là cái dàn chì của họ rất là nặng đó. Và cái sợi dây rút nó cũng là cái sợi dây chì, sợi dây chì, sợi dây rút gọi là sợi dây bô á, nhưng mà ở trong họ có tích hợp đi luồn chì ở trong đó nha, để khi mà đánh lưới xuống là cái nó đầm cái dàn phen á, đầm cái dàn phen đỡ là nó nhốt con cá liền. Đó, còn bởi vì con cá đánh mò đánh giò là con cá nó di chuyển liên tục đó. Nhiều khi con cá nó di chuyển chậm trong cái phạm vi mà chúng ta bao trùm nó được thì nó có thể sụp cá, mà con cá nó di chuyển nhanh thôi thì mà cái dàn chì nó nhẹ là nó xuống nó trùm con cá không có kịp, là chúng ta đánh không có được mồi. Còn những anh em khai thác dùng khơi nhưng mà anh em chuyên làm cái nghề trong đèn á, thì con cá nó mơ đèn, nó nằm ở trong đèn rồi, cho nên là anh em sử dụng cái lượng chì nó rất là nhẹ, và con cá nó khi mà chúng ta sử dụng cái đèn dụ cá là con cá nó rất là nổi, cho nên là đánh nó cũng dễ dàng hơn là con cá đảo giò nha anh em. Nói chung là làm bên cái nghề mà đánh con cá sâu mà đảo giò thì đòi hỏi thuyền trưởng là kỹ thuật cũng cao ha. Cũng gọi là mình không phải so sánh giữa đánh bắt khơi và đánh bắt lồng, nhưng mà đánh bắt khơi giáp biên chuyên trong đèn thì họ đi sóng gió bão bùng nhiều, nhưng mà đánh bắt cái tầm mà nước sâu thì đòi hỏi anh em phải kỹ thuật cao một tí xíu nó mới đạt màu, đánh thắng con cá được. Đó, bây giờ ghe thu mua vận chuyển vô ở trong bờ đó, như lượng cá bình đoán đó, ghe thu mua này chở tầm 6-7 tấn, 7-8 tấn thôi. Xin chào và hẹn gặp lại anh em nha. Hẹn anh em ở một video tiếp theo quay về tàu cá lưới quay. Phía bên ngoài là bình minh đang lên. Anh em bây giờ chạy vô bờ bán cá. Buổi sáng quá đẹp ha. Những thước phim vào buổi sáng đẹp mơ người luôn. Mình đi trên biển thì những cái cảnh này thì nó quá quen thuộc với mình, nhưng mà sáng nào trên đường đi vô bán cá thì thấy những cái cảnh đẹp này mình đều bỏ trong bụng mà khen hết. Quá đẹp.